Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cùng gia đình một năm dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý và luôn tràn đầy hạnh phúc. Hôm nay, Hana xin mời cả nhà mình cùng vào bếp với Hana làm món trà sữa tại nhà với đầy đủ 3 loại topping. Phổ biến là trân châu đường đen, trân châu trắng và trân châu phô mai mà không cần phải đi mua. Với cách làm của Hana, cả nhà mình sẽ không còn phải ngồi xe từng sợi bột, vo từng viên để làm từng viên trân châu. Hana sẽ chỉ cho gia đình mình một cách làm rất là nhanh mà không phải tốn sức. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thì cùng làm với Hana nhé. Đầu tiên, để làm viên trân châu đường đen, cả nhà mình cần chuẩn bị 5g bột cacao, 95g bột năng, 50g đường cát nâu đen hoặc là đường đen hoặc là đường thốt nốt, 100ml nước. Cả nhà mình sẽ lấy 5g bột cacao trộn với bột năng và sau đó mình sẽ rây bột cho phần bột này thật là đều với nhau. Tiếp theo, mình sẽ cho 100ml nước vào một cái chảo nhỏ, bắt lên bếp và mình sẽ đậy nắp lại, nấu cho nước sôi. Sau khi nước sôi, cả nhà mình sẽ cho vào 50g đường cát nâu đen và mình sẽ đun cho đường tan và hỗn hợp đường này sôi trở lại. Để kỹ hơn, Hana sẽ lược lại phần nước đường này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không thích, mình có thể bỏ qua phần này nha. Trân châu làm theo cách của Hana chỉ thì thành phẩm sau khi làm xong rất là mềm, dẻo. Cả nhà cho vào với trà sữa thì nó sẽ không bị cứng bột lại. Sau đó mình sẽ cho hỗn hợp bột này trở lại vào chảo và bắt lên bếp, khuấy ở lửa nhỏ khoảng 2 phút. Cả nhà mình cứ tiếp tục khuấy và đảo đều bột cho tới khi hỗn hợp bột sệt lại và thật là hòa quyện với nhau thì mình bắt đầu tắt bếp. Hana khuyên mấy bạn nhỏ nên thử làm 1/2 công thức này thôi, vì mình làm như vậy mình có thể canh độ sệt bột tới khi nào là đạt để lần sau mình làm nó sẽ chuẩn hơn. Sau 2 phút khuấy bột, cả nhà mình sẽ thấy hỗn hợp bột này sệt lại, phần nước với phần bột nó hòa quyện với nhau thì cả nhà mình sẽ tắt bếp nha. Mình sẽ nhấc bột ra khỏi bếp và cho vào liền 1 muỗng cà phê bột năng, trộn đều lại. Bột lúc này nhồi hơi bị nóng nên cả nhà mình cẩn thận kẻo bị nóng tay nha. Mình sẽ nhồi khối bột này khoảng 5 phút cho thật là mịn. Sau đó mình sẽ lấy phút ráp trùm lại để khối bột này nghỉ từ 5 tới 10 phút nữa nha. Với cách làm của Hana thì cả nhà mình sẽ dễ dàng tạo được một khối bột mềm và mịn. Vì Hana thấy có rất nhiều bạn thắc mắc tại sao bạn đổ nước sôi vào mà bột năng không dính lại mà bị rời rạc và thành phẩm thì nó rất là khô cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ
Cả nhà mình nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn rất nhiều. Đây là khối bột của Hana sau khi nhồi xong. Bột rất là mềm, mịn và rất là dẻo. Mình cầm vào có cảm giác giống như là hơi rít rít ở tay vậy. Cả nhà mình sẽ lấy food wrap trùm bột lại cho bột không bị khô. Và sau đó mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Và mình bắt đầu làm viên trân châu nha. Sau 10 phút, cả nhà mình sẽ cho khối bột này ra ngoài bàn. Và mình sẽ cắt bột ra làm hai. Phần nào mình chưa làm tới thì cả nhà mình nhớ lấy food wrap trùm lại để bột đừng có bị khô. Bây giờ khối bột của mình sẽ rất là mịn và nó rất là dẻo. Để các viên trân châu sau khi làm không bị dính vào nhau, cả nhà mình sẽ cho vào dĩa khoảng 2 muỗng canh bột năng. Đây là khuôn Hana tự chế để làm viên trân châu mà không cần phải ngồi vo từng viên, rất là cực. Cả nhà mình sẽ thoa một ít bột áo vào khuôn để cho bột khỏi bị dính. Sau đó mình sẽ cho khối bột vào. Mình sẽ dùng một cái ly có đường kính bằng với cái hộp và sau đó mình sẽ ấn bột xuống. Mình sẽ ấn mạnh xuống để tạo thành những viên trân châu rất là đều và rất là tròn. Cả nhà mình chỉ cần dùng dao gạt những viên trân châu này xuống dĩa đựng bột. Và sau đó mình sẽ tiếp tục làm nha. Vì Hana chỉ cho mọi người làm nên Hana sẽ làm từ từ. Nên cả nhà mình thấy nó lâu, chứ thực tế làm cái này nó rất là lẹ. Với chiếc khuôn tự tạo này, mọi người có thể điều chỉnh viên trân châu lớn nhỏ tùy theo ý thích của mọi người nha. Thỉnh thoảng cả nhà mình nên lấy dĩa bột lên và mình lắc đều lại, giúp cho áo bột bên ngoài những viên trân châu để chúng không bị dính lại với nhau. Trà sữa là một món phổ biến mà rất nhiều người yêu thích, nhưng tới khâu làm viên trân châu thì hầu như ai cũng ngán, bởi vì mình làm rất là lâu, nhưng mà khi mình ăn thì nó rất là lẹ. Nên Hana nghĩ ra cách này giúp mọi người có thể tạo ra những viên trân châu rất là đẹp, với kích thước tùy ý mình chọn mà không cần phải cực khổ và phải tốn nhiều thời gian. Kích thước của những viên trân châu này Hana làm là 8mm, nó rất là vừa với cái ống hút. Hana sẽ chỉ cho mọi người cách làm cái khuôn này nha. Hana sẽ chỉ cho mọi người cách khoan những cái lỗ này, làm sao mà cho đừng có bị bể mũ, vì mũ của cái hộp này nó rất là mỏng. Phần bột làm theo cách của Hana, mình làm gần hết, khối bột vẫn là mềm và dẻo mà không bị cứng lại. Nếu khối bột còn ít thì mình sẽ để bột qua một mé trong khuôn và sau đó dùng tay ép chặt xuống và tiếp tục làm vậy cho tới hết. Đây là những viên trân châu của Hana sau khi tạo hình xong, nó nhỏ giống như ở ngoài tiệm bán vậy. Và sau đó mình sẽ cho vào một cái rây để mình rây bớt bột áo bên ngoài và cũng giúp cho những viên trân châu này tròn đều lại với nhau. Hana thấy có nhiều bạn thắc mắc là không biết phần nước luộc trân châu sao cho vừa để trân châu nó có thể nở đều. Hana xin chia sẻ kinh nghiệm của Hana. Với một chén trân châu sau khi làm xong thì mình nấu khoảng 5 chén nước là đủ. Cho vào son 5 chén nước và sau đó đun sôi. Để những viên trân châu không dính lại với nhau, cả nhà mình sẽ dùng đũa khuấy tròn dòng nước
và sau đó vừa khuấy vừa cho viên trân châu vào thì những viên này sẽ không bao giờ bị dính lại. Cả nhà mình sẽ đậy nắp lại và nấu cho tới khi nước sôi và những viên trân châu này nổi lên khỏi mặt nước. Sau đó mình sẽ hạ lửa xuống, nấu khoảng thêm 30 phút nữa. Thỉnh thoảng cả nhà mình nhớ khuấy đều và sau 30 phút thì cả nhà mình sẽ tắt bếp, nhắc nồi trân châu qua một bên và mình sẽ đậy nắp lại, ủ thêm 20 phút nữa. Bây giờ cả nhà mình sẽ cùng Hana nấu nước đường. Mình sẽ dùng khoảng 150g đường cát nâu đen và thêm 250ml nước. Khuấy đều cho hỗn hợp đường nước được hòa quyện với nhau. Và sau đó mình sẽ đậy nắp lại, nấu đến khi đường sôi. Sau khi nước sôi thì cả nhà mình sẽ hạ lửa xuống và nấu thêm 20 phút nữa hoặc tới khi nào đường có độ sệt mà mình mong muốn. Phần trân châu sau khi ủ đủ 20 phút thì cả nhà mình sẽ vớt ra, cho vào thau nước lạnh và để trong đó khoảng thêm 5 phút nữa. Thường Hana hay thử nước đường bằng cách múc đường lên và mình nghiêng muỗng xuống, còn đóng lại một ít ở trên muỗng là đạt. Nếu cả nhà mình thích đặc hơn, mình có thể để lâu hơn xíu nha. Sau đó mình sẽ vớt những viên trân châu, cho vào nước đường, khuấy đều, đun sôi trở lại và mình hạ lửa nấu thêm 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Mình sẽ múc những viên trân châu này ra ngoài tô và sau đó để nguội trước khi dùng. Nếu cả nhà mình thích chừa lại một ít nước đường trang trí trong ly thì mình sẽ chừa lại khoảng nửa chén nước đường. Và sau đó mình sẽ bắt phần nước đường này lên bếp, đun sôi trở lại và hạ lửa cho tới khi nó đặc sệt lại, giống như nước màu kho cá là đạt. Sau đó mình sẽ cho phần nước đường ra chén và để thật nguội, để lúc mình để vô ly nó không có bị chảy xuống. Với trà sữa, Hana thích hương vị truyền thống hơn. Hana sẽ lấy 120ml nước nóng cho vào ly và cho thêm 2 gói trà xanh, loại nào mà mình yêu thích cũng được. Sau đó mình sẽ ủ trà trong ly khoảng 10 phút. Sau 10 phút, cả nhà mình sẽ gỡ bỏ những gói trà ra khỏi ly và mình sẽ cho thêm vào 60ml sữa đặc có đường.
Thêm 100ml sữa tươi không đường vào khuấy đều là mình đã có phần trà sữa theo vị truyền thống rất là ngon. Để chia sẻ cách làm 1 ly trà sữa với 3 loại trân châu thì thời gian hơi dài, nên Hana xin phép chia ra làm 2 phần. Ở phần đầu, Hana xin chia sẻ cách làm viên trân châu cấp tốc mà không cần phải xe sợi, vo viên. Ở phần thứ hai, Hana xin chia sẻ cách Hana làm khuôn để tạo ra những viên trân châu và cách làm viên trân châu trắng sao cho dai giòn mà không bị chảy nước, và cách làm viên nhân phô mai sao cho béo thơm mà không bị xì nhân ra ngoài. Nếu cả nhà mình muốn biết cách làm thì Hana xin mời cả nhà mình xem ở phần 2. Hana cảm ơn nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở phần 2.